Hành trình của mình bằng việc là thức dậy rất là sớm, sau đó thì rời thị xã Quảng Trị đi về phía Hải Lăng, ăn cháo vạc giường, nghe nói rất là nổi tiếng. Và sau khi thưởng thức cháo vạc giường xong thì lại tiến hành cái hành trình đi Tràm Trà Lộc. Nhưng mà cháo vạc giường như thế nào thì hẹn các bạn một ngày nào đó chúng ta sẽ nói về cháo vạc giường nhé, ở vlog khác. Và chúng ta sẽ bắt đầu tiến hành trình đến Tràm Trà Lộc. Có về Quảng Trị với anh không? Trong bao táp nghe gió lao quạt lửa, mảnh đất miền Trung công như đòn gánh mẹ. Suốt một đời dâu dài với nắng mưa, em có về Quảng Trị với anh không? Từ thành cô tựa bao đời trầm mặc, mùa thu đến trong véo dòng thạch hạn, ngọt dòng hò trong vất vả đầy vơi. Và như được đề cập lúc nãy thì chúng ta biết là khu vực của Tràm Trà Lộc này khoảng 100 ha, xanh mướt bốn mùa, đúng không ạ? Nhưng mà địa điểm mà chúng ta thường tham quan sẽ là một cái hồ nó rộng khoảng 10 ha. Và đối với khu vực này thì nó cách quốc lộ 1A khoảng 5 cây số về phía đông nam. Và đây chính là một trong những cái nơi tham quan khá là mới của Quảng Trị. Và nếu như một lần mà ghé thăm nơi này thì bạn cảm nhận được giá trị thiên nhiên tuyệt vời như thế nào. Nhưng mà không chỉ như vậy thì theo các vị cao niên thì chúng ta sẽ biết rằng là ở trong làng ngày trước ở trong khu vực này ngày trước thì đây là một khu vực của vùng kháng chiến, và đây chính là nơi được chọn làm căn cứ cách mạng, trạm giải phẫu ở khu vực phía nam của Quảng Trị. Và cũng nơi này cũng không ít là bom đạn đã dội xuống mảnh đất này, đặc biệt là trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước. Còn về đây thì chúng ta sẽ thấy được cảnh quan thiên nhiên ở đây vô cùng tuyệt vời, với những hồ sen thơm mát như vậy vào những ngày hè. Nhưng mà nếu như bạn đến nơi này vào dịp tháng 8 thì sẽ có một cái điều đặc biệt hơn một xíu. Đó là người dân trong làng tổ chức một lễ hội, người ta gọi là lễ hội phá trầm hay là xả trầm bắt cá. Thì có rất là nhiều người tham gia, trong tỉnh có, ngoài tỉnh có. Và cái lễ hội này nghe nói rằng là đã diễn ra từ 400 năm trước. Và cũng là một trong những lễ hội đặc trưng của người địa phương ở vùng này. Nhưng mà một trong những điều đặc biệt là chúng ta không được dùng những cái dụng cụ mà mang tính chất hủy diệt, những cái điều mà chỉ dùng những dụng cụ mà nó mang tính chất truyền thống thôi, đảm bảo để bắt cá. Và chính vì vậy mà rất là nhiều cư dân, nhiều người dân ở đây tham gia rồi thêm phần náo nhiệt vui vẻ trong cái lễ hội này. Và hy vọng là nếu như có một ngày bạn được đến thăm Quảng Trị vào những cái ngày tháng 8 thì nhớ chuẩn bị để tham gia lễ hội này nhé, nó khá là đặc biệt ha. Ai mặc nọng lái lai, ai mặc nọng lái lầu. Gọi tên của anh là nắng để em được làm mây trắng, bên em quấn quýt mái chẳng rơi. Và khi gọi anh là mưa,
chẳng thể gần lại được nữa. Anh mang ấm áp đi xa, và để giờ mình em lại bơ vơ, lạc vào giấc mơ rồi lại chơi vơi mình giữa đất trời nơi nào xa rồi. Màn đêm tối ai dần lối em để gần anh mãi, và em muốn biết để trái tim vẫn nhớ thương âm thầm bao lâu nay, sẽ mang đến cho mình ước mơ về hạnh phúc ấy, hay là nỗi xót xa có hay rằng tình yêu em luôn bao la, rồi sẽ đến một ngày em chợt nhận ra tình ta như đóa hoa đợi khi nắng mai, khi đôi môi lại giam giấc tình ta chẳng phải nhòa. Okay, okay. Give it up for Đoàn Thị Trang. And you know me, Big Daddy from Lady Killer. 1, 2, 3. Ready? Rồi từ biển nha, từ giữa biển nha. Giờ chúng ta đã đến những cái bãi biển cát trắng tuyệt vời như thế kia còn hoang sơ. Và đây là một trong những địa điểm rất lý tưởng để mà chúng ta có thể cắm trại các bạn ạ. Nếu như bạn từ Đà Nẵng thì sao? Đà Nẵng thì chỉ 2 tiếng rưỡi chúng ta đi xe limousine, chúng ta chạy ra với Quảng Trị, sau đó thì chúng ta sẽ sắp xếp thời gian để đến với cái mũi chèo này, và khung cảnh thì tuyệt vời, biển thì hoang sơ, và chúng ta có thể chọn địa điểm để cắm trại. Một là trên đồi này, khu vực bằng phẳng như thế này, còn hai thì chúng ta cắm trại ở dưới bãi biển này luôn để xem thử là biển tuyệt vời như thế nào và hoang sơ ra sao. Đây là một địa điểm lựa chọn tuyệt vời cho các bạn. Ai mặc nọng lái lai, ai mặc nọng lái lầu. Gọi tên của anh là nắng để em được làm mây trắng, bên em quấn quýt mái chẳng rơi. Và khi gọi anh là mưa chẳng thể gần lại được nữa, anh mang ấm áp đi xa, và để giờ mình em lại bơ vơ, lạc vào giấc mơ rồi lại chơi vơi mình giữa đất trời nơi nào xa rồi. Màn đêm tối ai dần lối em để gần anh mãi, và em muốn biết để trái tim vẫn nhớ thương âm thầm bao lâu nay, sẽ mang đến cho mình ước mơ về hạnh phúc ấy, hay là nỗi xót xa có hay rằng tình yêu em luôn bao la, rồi sẽ đến một ngày em chợt nhận ra tình ta như đóa hoa đợi khi nắng mai, khi đôi môi lại giam giấc tình ta chẳng phải nhòa. Okay, okay. Give it up for Đoàn Thị Trang. And you know me, Big Daddy from Lady Killer. 1, 2, 3. Ready? Và bao nhiêu Giờ rất là đặc biệt luôn. Ở đây chúng ta sẽ nói đến cái việc mà nó nắng như thế nào và nó ra sao nhé. Nếu như bạn chịu khó mà lang thang trên những cái ngày hè của tại xứ sở Quảng Trị này, tưởng chừng như là bạn có thể bắt từng cái hạt nắng ở ngoài đường chẳng hạn, chúng ta thấy rất là nóng đúng không ạ? Nhưng mà ở đó chúng ta đề cập đến đó là gió Lào và cát trắng. Thì ngay cái khung cảnh này đây thì bạn sẽ thấy phía sau Vương, và xoay quanh của mình đây cũng sẽ là những cái đồi cát mà trắng như thế này. Và không chỉ ở đây đâu các bạn nhé, và còn nhiều nơi khác cũng có nhiều cái đồi cát trắng như thế này. Chúng ta thử xem một vòng nhé. Ok, chúng ta xem một vòng. Đây. Rất đẹp đúng không ạ? Ok.
Và chúng ta sẽ phía sau mình đây sẽ là về phía mặt trời. Và nếu như ở Việt Nam thì thông thường chúng ta lại không quá chú trọng về cái tour bình minh hoặc là cái tour và ngắm hoàng hôn. Nhưng mà ở nhiều nơi trên thế giới thì người ta rất là chú trọng điều này. Còn đối với bản thân mình thì dành tình yêu đặc biệt cho một cái bình minh khởi đầu cũng như là một cái hoàng hôn kết thúc. Và dù là bình minh hay là dù là hoàng hôn thì đó chính là thời khắc rực rỡ nhất trong ngày. Còn giờ đây thì chúng ta sẽ quay trở lại với chủ đề của chúng ta ngày hôm nay, đó là tình yêu màu nắng. Chúng ta cùng nói về xứ sở của gió Lào cát trắng. Và tại xứ sở gió Lào cát trắng này thì chúng ta nói đến là gì ạ? Chúng ta nói là có một cái câu người ta thường hay đề cập đến với xứ sở này, đó chính là gió Lào ơi thôi đừng thổi nữa, những đồi sim không đủ quả nuôi người. Và ở vùng đất này với gió Lào, với cát trắng, và với gió Lào và cát trắng kia thì liệu là những cái cây cối có thể mọc lên, có thể phát triển tươi tốt hay không? Những đồi sim không đủ quả nuôi người, những đồi sim không mọc trên những đồi cát nữa thì còn gì là có thể phát triển được. Vậy ở mảnh đất này rất là khô cằn, rất là khó khăn trong cái việc là phát triển cây cối, đúng không? Nhưng mà vẫn có một cái sức mạnh, một cái sức bật về sự kiên trì của lòng người. Và ở đó chúng ta vẫn thấy rằng là đó chính là khi chiến tranh đi qua. Giờ đây tại tình yêu màu nắng, tại tỉnh Quảng Trị này, chúng ta đã thấy được sự thay đổi sau tất cả. Và bây giờ chúng ta hãy nói về gió Lào một xíu, để vì sao chúng ta biết là gió Lào nó lại nóng đến độ như vậy. Chúng ta biết là gió Lào xuất phát từ vịnh Bengal, và khi nó di chuyển qua những cái lục địa khác thì nó lại vào Việt Nam. Thì chúng ta biết là nó đi qua đâu ạ? Nó qua đó là xứ sở Lào. Mà chúng ta thấy là khi mà nó qua xứ sở Lào thì ở đó đi qua những cái phần lục địa, rồi tiếp tục lại đi qua những cái sườn đồi khác của chúng ta. Mà đặc biệt là chúng ta biết là từ Bắc vào Nam chúng ta có một cái dãy rất là dài gọi là dãy Trường Sơn. Và ở đó thì những cái độ ẩm của cái phần gió này nó đã bị cản lại mất rồi, và chỉ còn lại những cái phần nóng của cái gió Lào này. Chính vì vậy mà khi nó đến với khu vực của xứ sở miền Trung này, đối với Nghệ An, đối với Quảng Bình, đối với Hà Tĩnh, đối với Quảng Trị hay ngay cả Huế nữa, thì ở đó gió Lào rất là nóng. Và đặc biệt là nếu như chúng ta đi vào những ngày hè thì chúng ta sẽ thấy là nó nóng đến độ như thế nào, và chúng ta mới thấy rằng là vùng đất này gian lao ra sao với cái khí hậu khắc nghiệt như thế này. Nhưng mà đó cũng chính là một trong những điều đặc biệt của xứ sở Quảng Trị này, và mình hay gọi đó chính là tình yêu màu nắng. Và nếu như bạn lựa chọn là yêu nơi này và đến để tham quan thì không chỉ là chúng ta chỉ có gió, chúng ta chỉ có cát trắng, mà chúng ta còn có rất nhiều về tài nguyên du lịch tự nhiên và tài nguyên du lịch nhân văn. Và đặc biệt về độ hoang sơ của tài nguyên du lịch biển ở nơi này cho đến thời điểm này thì mình cáo với các bạn luôn, đó chính là một trong những cái hệ bãi biển mà đẹp nhất trong hệ 3.260 km đường bờ biển của Việt Nam của chúng ta. Và nếu như bạn muốn kiểm chứng cái điều đó nó đúng hay không thì hãy đến và hãy cảm nhận nhé. Và hy vọng là một ngày bạn sẽ dành một tình yêu đặc biệt, và bạn sẽ dành cho xứ sở này với giá trị của tài nguyên tự nhiên, chứ không phải là giá trị của tài nguyên nhân văn như chúng ta đã từng nói và từng nghe và từng biết. Vậy chúng ta đến và khám phá nhé. Ai mặc nọng lái lai, ai mặc nọng lái lầu.